không mặc áo không kìa. Đỡ cái áo trời. Mặc, mặc áo còn kìa. Chết rồi, còn được mặc áo mắc cười nữa. Đâu có để tự nhiên này, mua áo con chó nó bỏ mẹ nó. Không mua áo nó chết rồi thì ta chết nó phải cho nó mặc cho nó ấm áp cho người ta thì phố. Ừ, chó ăn hả? Cái gì vậy ơi? Xì. Nắng mà nắng này nắng quá ha. Nhiệt luôn, nó nóng luôn. Đi vậy gắn giùm em cái quạt đi chị. Gắn cho nó cho mát chị. Gắn vô là nó quạt à. Nó nóng quá. Đi cơm đấy. Ngay chỗ mặt trời luôn á em nội. Trời ơi, em biết sao mà nhà em vậy á. Đấy mát chưa? Mát chưa? Siêu chấm tỏi bổ béo. Không sao nhiều tiền hết. Cộng sao nhiều tiền hết. Chúng đủ tiền rồi.